Có một thứ được truyền lại trong một gia đình. Không ai gói nó vào hộp quà, không ai nhắc tên nó trong bữa cơm tối, nhưng đời con vẫn nhận, đời cháu vẫn mang. Đạo hữu có bao giờ giật mình giữa một cơn giận vô cớ, nhận ra mình vừa hét lên đúng câu mà năm xưa cha mình từng hét, đúng cái giọng ấy, đúng cái ánh mắt ấy, rồi tự hỏi, mình đang sống cuộc đời của mình hay đang diễn lại một vở kịch cũ, chỉ đổi diễn viên? Mình muốn kể cho đạo hữu nghe 4 câu chuyện. 4 câu chuyện có thật, từ thời Đức Phật còn tại thế. Không phải để đạo hữu nghe cho vui, mà để đạo hữu tự soi vào đó, tìm ra khuôn mặt của chính mình. Và có một câu hỏi mình sẽ giấu ở đây, ngay từ đầu. Điều gì sẽ xảy ra nếu thứ đạo hữu đang chống lại nơi cha mẹ mình chính là thứ đạo hữu đang âm thầm trở thành? Câu trả lời mình xin phép để dành đến giữa hành trình này. Giờ thì xin mời đạo hữu cùng mình bước vào câu chuyện đầu tiên. Ở thành Kosambi có một người con gái xinh đẹp bậc nhất trong dòng Bà La Môn, tên nàng là Magandia. Cha nàng, một vị Bà La Môn học rộng, nhìn con gái mình mỗi sáng chải tóc bên khung cửa, ánh nắng rọi qua làn tóc đen mượt, và ông tin không ai trên đời này xứng với nhan sắc ấy, ngoại trừ một bậc thánh nhân. Ngày ông gặp Đức Phật đi khất thực ngang qua, ông sững người. Gương mặt ấy không phải đẹp theo cách người đời vẫn đẹp, mà tỏa ra một điều gì tĩnh lặng đến mức khiến ông quỳ xuống ngay giữa đường. Ông chạy về nhà, gọi vợ, gọi con gái, mang theo đầy đủ sính lễ, quay lại tìm Đức Phật, dâng Magandia lên làm vợ Ngài. Đức Phật không nhận lời. Ngài không giận, không xúc phạm. Ngài chỉ nói chậm rãi rằng thân thể này dù đẹp đến đâu, bên trong cũng chỉ là da bọc xương, máu mủ và những thứ không ai muốn nhìn thấy khi lớp da ấy bị lột đi. Rồi Ngài quay lưng, tiếp tục con đường khất thực. Cha mẹ Magandia sau câu nói ấy bỗng nhiên chứng ngộ, họ buông bỏ, xuất gia, tìm thấy an lạc. Nhưng Magandia thì không. Nàng đứng đó giữa con đường bụi đỏ, cảm giác như cả thân thể mình vừa bị một người lạ bóc trần ra giữa chợ mà chê bai. Không phải đau, mà là nhục. Đạo hữu à? Có những lời nói chạm đúng vào chỗ chúng ta yếu nhất. Không phải vì lời đó ác, mà vì nó đúng. Đúng đến mức chúng ta không chịu được sự thật ấy. Và thay vì nhìn vào sự thật, ta chọn oán ghét người đã nói ra nó. Magandia mang mối oán ấy đi suốt nhiều kiếp sống. Kiếp này qua kiếp khác, nàng tái sinh, và mỗi lần gặp lại Đức Phật dưới một hình hài khác, ngọn lửa oán hận trong nàng lại bùng lên như chưa từng nguội. Đến kiếp làm hoàng hậu Samavati. Không, xin lỗi. Đến kiếp làm thứ phi của vua Udena, nàng đã tìm đủ mọi cách để hãm hại Đức Phật và những đệ tử thân tín quanh Ngài. Vu oan thuê người chửi rủa Ngài giữa phố chợ, thậm chí giăng bẫy hại chết cả một hoàng hậu vô tội chỉ vì bà ấy kính tin Phật Pháp. Và kết cục dành cho Magandia, sử sách kể lại, bi thảm đến mức mình không nỡ dựng lại từng chi tiết ở đây. Chỉ biết rằng nàng nhận lấy đúng thứ nàng đã gieo, không phải vì Đức Phật nguyền rủa nàng. Ngài không hề, mà vì nàng đã tự trói mình vào bánh xe oán hận ấy. Vòng quay này siết chặt hơn, mỗi kiếp một chút, cho đến khi không còn lối ra. Mình dừng lại một chút ở đây. Đạo hữu có đang mang trong mình một nỗi oán hận, không phải của riêng đạo hữu, mà được thừa hướng từ một câu nói của mẹ, năm đạo hữu 8 tuổi. Từ một cái tát của cha, năm đạo hữu 12. Từ những tổn thương của họ mà chưa bao giờ được chữa lành, rồi họ vô tình hoặc cố ý trút xuống đạo hữu. Nếu có, thì Magandia chính là hình ảnh của điều gì sẽ xảy ra khi ta ôm giữ nó quá lâu. Giờ, mình muốn kể một câu chuyện khác, đối lập hoàn toàn. Trong một khu rừng dưới chân dãy Himalaya, có một gia đình sống ẩn dật. Người cha tên Dukulaka, người mẹ tên Parika, cả hai đều mù. Họ vốn là những người tu hành, chọn đời sống khổ hạnh giữa rừng sâu. Và trong một lần đi lấy nước, cả hai bị rắn độc cắn phải, mù lòa vĩnh viễn cả đôi mắt. Và giữa cảnh mù lòa ấy, một đứa con trai ra đời. Cậu bé tên Sama. Từ nhỏ, Sama đã học cách nhìn thay cho cha mẹ mình. Cậu dẫn cha mẹ đi từng bước trong rừng, tay nắm chặt gậy dò đường, miệng luôn nhắc: cha bước sang trái, có rễ cây, mẹ cẩn thận, phía trước có dốc.
Mỗi sáng, Sama ra suối lấy nước bằng vỏ bầu khô, hái quả rừng, nấu từng bữa ăn, quạt cho cha mẹ ngủ giữa trưa hè oi ả. Đàn nai trong rừng quen hơi cậu đến mức chúng vây quanh Sama mỗi khi cậu ra suối. Chúng không sợ vì Sama chưa từng làm hại một sinh linh nào. Rồi một ngày, vua Piliyaka của xứ Kasi đi săn ngang khu rừng ấy. Từ xa, giữa ánh chiều nhập nhoạng, nhà vua nhìn thấy một bóng người đứng giữa đàn nai, tưởng đó là một con thú lạ. Ông giương cung, buông tên. Mũi tên tầm độc xuyên qua vai Sama. Cậu ngã xuống bên bờ suối, vỏ bầu nước lăn khỏi tay, nước đổ tràn ra đất. Và trong cơn đau đớn tột cùng ấy, câu đầu tiên Sama thốt lên không phải là than trách, không phải là gọi cứu, mà là: ai sẽ dẫn cha mẹ tôi đi lấy nước đêm nay? Vua Piliyaka chạy đến, run rẩy nhận ra mình vừa bắn trúng một người con hiếu thảo đang chăm sóc cha mẹ mù giữa rừng sâu. Ông quỳ xuống, xin lỗi, rồi đích thân dẫn đường tìm đến am tranh của Jukulaka và Parika, kể lại sự tình trong nước mắt. Hai người cha mẹ mù nghe tin con mình trúng tên, không khóc lóc gào thét như người thường. Họ chỉ xin nhà vua dẫn đến bên xác con, đặt tay lên ngực Sama và cất lên một lời nguyện chân thật, rằng nếu Sama trong suốt cuộc đời chưa từng khởi một niệm sân hận, chưa từng bất hiếu một khắc nào, thì xin cho chất độc kia tan biến. Và chất độc tan thật. Sama tỉnh lại như vừa qua một giấc ngủ dài, chẳng còn một vết thương nào trên vai. Đạo hữu à, mình không kể chuyện này để nói về phép màu. Mình kể để đạo hữu tự hỏi, giữa Magandia và Sama, hai người đều lớn lên trong một gia đình, đều nhận được tình yêu từ cha mẹ mình. Nhưng một người chọn oán hận khi bị tổn thương, một người chọn phụng dưỡng đến hơi thở cuối cùng. Vậy đạo hữu đang sống cuộc đời mình theo cách nào? Đang báo ân hay đang báo oán cho chính cha mẹ đã sinh ra mình? Câu chuyện thứ ba mình muốn kể lại là một dạng phản ứng khác, không oán hận, cũng không phụng dưỡng công khai, mà là im lặng. Một sự im lặng kéo dài 16 năm. Ở kinh thành Varanasi, vua Kasi có một hoàng tử mới sinh, đặt tên Themia. Đứa bé lớn lên trong nhung lụa, được yêu thương hết mực, cho đến năm 1 tuổi, khi Themia trong một lần được bế ngồi bên ngai vàng, chứng kiến cha mình tuyên án tử hình 4 tên trộm. Trong khoảnh khắc ấy, một ký ức từ tiền kiếp bỗng ùa về trong tâm trí đứa bé. Cậu nhớ ra mình từng làm vua, từng phải ký những bản án đẫm máu như thế, và vì nghiệp ấy mà đã đọa vào địa ngục suốt 80.000 năm. Themia sợ hãi đến tận xương tủy. Cậu không muốn nối ngôi vua cha, không muốn một ngày nào đó phải ngồi trên chính chiếc ngai ấy, ký những bản án khiến người khác phải chết. Nhưng một đứa bé 1 tuổi biết làm gì? Themia chọn cách duy nhất trong tầm với của mình. Cậu giả câm, giả điếc, giả liệt toàn thân. Suốt 16 năm. 16 năm, không một tiếng nói. Cha mẹ cậu đưa hết thầy thuốc này đến pháp sư khác, thử châm cứu, thử đe dọa, thậm chí thử dọa giết cậu để xem cậu có phản ứng không. Themia nằm yên, mắt nhìn thẳng lên trần nhà, không một cơ mặt nào lay động. Dù bên trong, cậu nghe thấy hết, hiểu thấy hết và đau đớn hết. Cho đến năm 16 tuổi, khi triều đình quyết định đem đứa con tật nguyền vô dụng đi chôn sống ngoài nghĩa địa để dứt điểm gánh nặng. Chính khoảnh khắc bánh xe ngựa lăn bánh đưa cậu ra khỏi hoàng cung, Themia mới đứng dậy. Cậu vươn vai, cơ bắp cuồn cuộn sau 16 năm bí mật rèn luyện trong bóng tối, tuyên bố với người đánh xe rằng mình sẽ xuất gia, không bao giờ trở lại ngôi vua. Đạo hữu, 16 năm im lặng, chịu đựng, bị coi là vô dụng, bị chính cha mẹ mình gần như bỏ rơi. Themia có oán cha mẹ không? Không một dòng nào trong tích truyện nói cậu oán. Cậu chỉ âm thầm bảo vệ mình khỏi một vòng xoáy nghiệp mà cậu không muốn dấn thân vào, bằng cách duy nhất cậu có. Có bao nhiêu người trong chúng ta lớn lên giữa một gia đình đầy tổn thương cũng chọn im lặng như thế. Không dám nói ra mình đang đau, không dám nói ra mình không muốn sống theo khuôn mẫu gia đình đã định sẵn, chỉ lặng lẽ chịu đựng, chờ đúng thời điểm để bước ra. Và câu chuyện cuối cùng trong 4 câu chuyện hôm nay có lẽ là câu chuyện đau nhất và cũng khó hiểu nhất.
Ở kinh thành Sivi, có một vị thái tử tên Vesantara. Ngay từ nhỏ, tính bố thí của cậu đã khác thường đến mức người vú nuôi phải lo lắng. Mới lên 8, cậu đã từng nói với mẹ mình một câu mà không đứa trẻ nào nói: nếu có ai xin trái tim con cũng sẽ cho. Lớn lên, Vesantara cưới công chúa Madi, sinh được 2 người con, cậu bé Jali và cô bé Kanhajina. Cả kinh thành gọi 2 đứa trẻ ấy là đôi ngọc của hoàng gia. Vesantara có một con voi trắng tên Pakaya, không phải voi thường mà là voi mang phước lành, hễ voi ở đâu thì mưa thuận gió hòa ở đó. Một ngày, 8 vị Bà La Môn từ nước Kalinga tìm đến, quỳ xin thái tử ban voi, vì xứ họ đang hạn hán, dân chúng chết đói. Vesantara không do dự một khắc nào, cậu cho luôn cả con voi mang phước lành của cả một vương quốc. Đạo hữu thử hình dung xem. Toàn dân Sivi phẫn nộ. Họ kéo đến hoàng cung, gào thét đòi vua cha trục xuất Vesantara khỏi kinh thành, vì kẻ cho đi cả bùa hộ mệnh quốc gia không xứng làm người kế vị. Vua đành phải nhượng bộ dân chúng. Vesantara, Madi và 2 con nhỏ bị đày khỏi hoàng cung, phải rời bỏ tất cả: lụa là, ngai vị, cung điện, chỉ mang theo một cỗ xe ngựa nhỏ đi về phía rừng sâu vàng cả. Trên đường đi lại có người đến xin ngựa, Vesantara cho ngựa. Rồi có người xin cỗ xe, Vesantara cho luôn cỗ xe. Cuối cùng cả gia đình 4 người đi bộ vào rừng, tay dắt tay, chân trần trên đất đá. Họ dựng một am tranh nhỏ giữa rừng, sống bằng trái cây dại và nước suối. Những tưởng đến đây đã không còn gì để cho nữa rồi. Nhưng đạo hữu à, nghiệp bố thí ba la mật một khi đã phát nguyện trọn vẹn sẽ không dừng lại ở của cải. Nó sẽ đi đến tận cùng của thứ con người khó buông nhất. Một hôm, có một người Bà La Môn tên Yujaka tìm đến am tranh. Lão già này lấy vợ trẻ, và người vợ trẻ ấy, vì bị hàng xóm chê cười là lấy chồng nghèo không người hầu, đã ngày đêm mè nheo đòi lão đi xin cho bằng được 2 đứa trẻ nhà Vesantara về làm nô lệ hầu hạ mình. Yujaka đợi lúc Madi vào rừng hái quả, mới lén đến gặp Vesantara, ngỏ lời xin 2 đứa con. Mình dừng ở đây một chút. Đạo hữu có tưởng tượng nổi cảm giác đó không? Một người cha ngồi trước mặt một kẻ lạ mặt, nghe lời xin xỏ chính những đứa con mình rứt ruột đẻ ra, đem về làm kẻ hầu người hạ. Vesantara im lặng một lúc lâu, rồi cậu gọi 2 con lại. Jali và Kanhajina, linh cảm điều chẳng lành, chạy trốn xuống ao sen gần đó, giấu mình dưới lớp lá, run rẩy. Vesantara phải tự mình lội xuống ao, tìm từng đứa, dắt tay chúng lên, đặt vào tay Yujaka, cùng lời dặn, giọng cậu nghẹn lại. Cha không bỏ rơi con, cha đang cho đi thứ cha thương nhất, để chọn một hạnh nguyện, rồi ông nội các con sẽ chuộc lại, các con sẽ được về. Yujaka trói 2 đứa trẻ bằng dây leo rừng, kéo đi. Kanhajina ngoái đầu lại, khóc gọi cha, tiếng khóc lẫn vào tiếng lá rừng xào xạc, rồi tắt hẳn sau rặng cây. Đạo hữu, mình không kể đoạn này để đạo hữu thấy Vesantara nhẫn tâm. Mình kể để đạo hữu thấy có một dạng buông bỏ đau đến mức gần như tàn nhẫn, mà đằng sau nó lại là một sự thật lớn hơn cả tình thương thông thường. Rằng ta không thực sự sở hữu ai, kể cả con mình, chưa hết. Ít lâu sau, một vị trời tên Saka muốn thử thách trọn vẹn hạnh nguyện của Vesantara, hóa thân thành một Bà La Môn khác, tìm đến am tranh, xin luôn cả Madi, người vợ đầu ấp tay gối. Và Vesantara một lần nữa không giữ lại, cậu cho đi cả vợ mình. Chỉ đến khi ấy, Saka mới hiện nguyên hình, cảm động trước hạnh bố thí đã đạt đến chỗ không còn ranh giới, liền trả Madi lại cho Vesantara, ban phước lành, rồi biến mất giữa ánh hào quang. Về phần 2 đứa trẻ, ông nội chúng, vị vua già ở Sivi, tình cờ chuộc lại được Jali và Kanhajina từ tay Yujaka ngay tại kinh thành, nhận ra cháu mình qua một vết bớt trên tay. Cả hoàng tộc mừng rỡ, kéo nhau vào rừng đón Vesantara. Madi trở về cung điện đoàn tụ trọn vẹn. Đạo hữu à, 4 câu chuyện mình vừa kể xong. Magandia chọn oán hận, Sama chọn báo ân, Themia chọn im lặng chịu đựng, và Vesantara chọn buông bỏ đến tận cùng, kể cả những thứ máu mủ ruột già nhất. 4 con người, 4 cách phản ứng trước những gì gia đình trao cho họ. Dù đó là tình yêu, là tổn thương, hay là một sứ mệnh không ai hỏi họ có muốn nhận hay không.
Và giờ mình muốn hỏi đạo hữu một câu. Trước khi mình đi tiếp, trong 4 người ấy, đạo hữu thấy bóng dáng mình rõ nhất ở ai? Mình sẽ không để đạo hữu tự trả lời trong im lặng đâu. Vì có một điều Đức Phật từng dạy nằm trong một bài kinh ít người nhắc đến, mà chính là chìa khóa để hiểu vì sao 4 phản ứng ấy lại khác nhau đến thế, dù cùng xuất phát từ một gốc, gia đình. Ngài dạy rằng con cái sinh ra trong một gia đình không phải ngẫu nhiên. 4 loại quan hệ nhân duyên ràng buộc cha mẹ và con cái, mà người đời hay gọi là 4 loại ân oán trả vay. Loại thứ nhất, báo ân. Đời trước người này từng chịu ơn người kia sâu nặng. Đời này họ sinh làm con để trả lại ơn ấy bằng trọn một đời hiếu thảo. Sama chính là hình ảnh sống động nhất của báo ân. Một đứa con sinh ra chỉ để phụng dưỡng, không một tiếng oán than cho đến hơi thở cuối. Loại thứ hai, báo oán. Đời trước một bên từng gây tổn thương sâu sắc cho bên kia. Đời này họ sinh vào cùng một nhà để oán cũ có chỗ trút ra. Con cái ngỗ nghịch phá tán gia sản, cha mẹ bất hòa triền miên. Nhiều khi gốc rễ nằm ở một món nợ tâm thức từ rất xa, chứ không đơn thuần là dạy con không tốt. Loại thứ ba, trả nợ. Đời trước một bên mắc nợ bên kia một điều gì đó chưa trả hết. Đời này họ sinh làm con, dốc sức làm ăn, nuôi dưỡng cha mẹ đến một mức nào đó. Rồi khi món nợ ấy đã vơi, họ ra đi, đôi khi đột ngột, đôi khi chỉ đơn giản là rời xa. Loại thứ tư, đòi nợ. Ngược lại, đời trước bên kia từng cho họ vay. Đời này, họ sinh làm con để đòi lại, tiêu tốn tiền của cha mẹ, khiến gia đình lao đao, cho đến khi món nợ ấy được đòi xong thì rời đi, đôi khi rất sớm, đôi khi bằng một cuộc chia ly đau lòng. Đạo hữu ngồi yên một chút. Mình biết, nghe đến đây, có người sẽ nói, nghe có vẻ định mệnh luận quá, như thể mọi thứ đã được an bài, con người chẳng còn quyền lựa chọn gì cả. Mình cũng từng nghĩ vậy. Cho đến khi mình nhận ra 4 loại quan hệ ấy chỉ là điểm khởi đầu. Chúng không phải bản án chung thân. Chúng là một tấm gương để mình nhìn vào rồi tự hỏi mình đang ở trong vòng nào. Và mình có thể chọn cách bước ra khỏi nó hay không. Và đây là lúc mình muốn đưa đạo hữu rời khỏi Ấn Độ 2.600 năm trước, quay về với một khái niệm rất hiện đại. Một khái niệm mà các nhà tâm lý học phương Tây không hề biết đến. 4 loại ân oán vẫn tình cờ chạm đến một sự thật gần như y hệt. Họ gọi nó là khuôn mẫu đính kèm, attachment pattern. Một đứa trẻ, những năm tháng đầu đời, học cách yêu, cách sợ, cách phản ứng với tổn thương, không phải bằng lời dạy, mà bằng cách quan sát cha mẹ mình làm điều đó, hàng ngàn lần, trong vô thức. Nếu cha từng im lặng bỏ đi mỗi khi giận, đứa trẻ ấy lớn lên rất dễ cũng im lặng bỏ đi mỗi khi người yêu nó giận. Không phải vì nó chọn, mà vì đó là khuôn mẫu duy nhất nó từng được thấy. Và khoa học còn đi xa hơn nữa. Có một nhánh nghiên cứu tên là biểu hiện gene, epigenetics, cho thấy sang chấn tâm lý của cha mẹ, đặc biệt là mẹ trong thời kỳ mang thai, có thể để lại dấu ấn sinh học thật sự trên chính cấu trúc gene của đứa con, dù đứa trẻ ấy chưa từng trải qua biến cố đó một lần nào. Đạo hữu ngồi yên với ý đó một chút. Nghĩa là có những nỗi sợ, những cơn lo âu vô cớ đạo hữu mang trong người không hẳn là của đạo hữu. Chúng có thể là dư chấn, truyền lại từ một người mẹ từng hoảng loạn trong chiến tranh, một người cha từng đói khát tột cùng thời thơ ấu, mà chính họ cũng chưa bao giờ kể ra. Nghiệp, theo cách nhà Phật nói. Trauma thế hệ, theo cách khoa học hiện đại nói. Hai ngôn ngữ khác nhau, hai thời đại cách nhau hơn 2.000 năm, nhưng cùng chỉ về một sự thật. Không ai trong chúng ta bắt đầu từ một tờ giấy trắng. Vậy thì, biết được điều này rồi ta có tự động thoát ra không? Câu trả lời, đạo hữu à, đau lòng hơn đạo hữu nghĩ. Rất nhiều người sau khi nhận ra mình đang lặp lại khuôn mẫu của cha mẹ sẽ lập tức phản ứng. Thề rằng mình sẽ không bao giờ giống họ. Tôi sẽ không bao giờ quát con mình như bố tôi từng quát tôi. Tôi sẽ không bao giờ lạnh nhạt như mẹ tôi. Và rồi, 5 hay 10 năm sau, đứng giữa một cơn giận không kiểm soát được, họ nghe thấy chính giọng mình vang lên y hệt câu bố mình từng nói. Đạo hữu có biết vì sao không? Vì chống lại một điều,
chưa bao giờ là buông bỏ điều đó. Chống lại vẫn là một hình thức bám víu. Chỉ là bám víu bằng sự thù ghét thay vì bằng tình yêu. Nhớ Magandia không? Nàng dành cả nhiều kiếp sống để chống lại một lời nói của Đức Phật. Một lời nói mà nếu nàng chịu dừng lại lắng nghe, có thể đã giải thoát cho nàng ngay từ kiếp đầu tiên. Nhưng nàng chọn chống lại. Và càng chống, sợi dây oán hận càng siết chặt quanh nàng, kiếp này qua kiếp khác, cho đến khi nàng không còn phân biệt được đâu là lựa chọn của mình, đâu là quán tính của mối hận cũ. Đó chính là cái bẫy. Khi ta cố không giống bố mẹ bằng sự chống đối, thực ra ta đang để bố mẹ mình tiếp tục điều khiển cuộc đời ta, chỉ là từ một hướng ngược lại. Mình dừng ở đây một nhịp. Có bao giờ đạo hữu nhận ra, chính vì cố gắng không lạnh lùng như mẹ, đạo hữu lại trở nên quá mức chiều chuộng, đến độ đánh mất ranh giới của bản thân mình? Chưa hết, còn một cái bẫy khác, tinh vi hơn, nỗi sợ mất mát. Nhớ Vesantara không? Điều khiến câu chuyện của thái tử ấy day dứt đến vậy, không phải vì cậu cho đi của cải ai cũng có thể buông, mà là cậu cho đi chính những đứa con mình mang nặng đẻ đau, người vợ mình đầu ấp tay gối, những thứ mà bản năng con người sẽ bám víu đến hơi thở cuối cùng. Chúng ta phần lớn không dám buông đến mức đó. Ta sợ nếu buông bỏ khuôn mẫu gia đình cũ, dù nó đau, ta sẽ mất luôn cả cảm giác thuộc về, mất luôn sợi dây kết nối với cha mẹ, dù sợi dây ấy đang siết cổ mình. Có người thà giữ một mối quan hệ độc hại với cha mẹ, còn hơn đối diện với cảm giác trống rỗng khi không còn ai để giận, không còn ai để đổ lỗi. Đạo hữu à? Đây chính là câu trả lời cho câu hỏi mình giấu từ đầu video. Điều gì sẽ xảy ra nếu thứ đạo hữu đang chống lại nơi cha mẹ chính là thứ đạo hữu đang âm thầm trở thành? Nó xảy ra vì cả hai, chống lại và trở thành, đều xuất phát từ cùng một gốc: bám víu. Một bên bám vào sự thù ghét, một bên bám vào nỗi sợ mất mát. Nhưng cả hai đều chưa từng thực sự nhìn thẳng vào khuôn mẫu ấy, gọi tên nó, rồi để nó đi qua. Vesantara làm được điều mà phần lớn chúng ta không làm được. Không phải vì cậu không thương con, không thương vợ. Sử sách kể, khi trao Jali và Kanhajina cho Jujaka, tay cậu run lên, nước mắt cậu rơi không ngừng. Cậu thương đến tận cùng. Nhưng cậu không để tình thương ấy biến thành sự chiếm hữu. Đó chính là điểm khác biệt giữa yêu và giữ. Ngài buông, ta thường giữ. Ngài thanh thản bước tiếp giữa mất mát. Còn ta, đạo hữu, đang đứng ở đâu giữa hai điều đó? Mình muốn dừng lại một chút, nói với đạo hữu điều này. Nếu những dòng đạo hữu vừa nghe mang lại cho đạo hữu một khoảng lặng nào đó, dù chỉ là một giây thôi, thì kênh Bước Chân Vô Ngã vẫn ở đây, mỗi tuần kể tiếp những câu chuyện như thế này. Nhấn đăng ký để mình và đạo hữu cùng đi tiếp con đường này. Và nếu tiện, đạo hữu để lại một dòng bên dưới. Đạo hữu thấy mình đang chống lại điều gì ở cha hoặc ở mẹ mình. Giờ, mình muốn quay lại am tranh giữa rừng vàng cà một lần nữa, vì có một chi tiết mình cố tình giữ lại, chưa kể hết. Sau khi Vesantara cho đi Madi rồi được trả lại, cậu không hề ôm chầm lấy vợ mình trong nước mắt mừng rỡ như ta tưởng. Cậu đứng lặng một lúc nhìn Madi rồi nói một câu rất nhẹ. Nàng vẫn là nàng của rừng, hay đã trở lại là nàng của cung điện? Madi đáp, thiếp là của chính thiếp. Chàng đã dạy thiếp điều đó khi chàng buông thiếp ra. Đạo hữu à, đây mới chính là hạt nhân của toàn bộ bài học. Buông bỏ không phải để mất nhau. Buông bỏ để cả hai được là chính mình. Không phải là cái bóng, không phải là vật sở hữu, không phải là nơi ta trút những khuôn mẫu tổn thương chưa được chữa lành. Và đây cũng chính là cách để cắt đứt một vòng nghiệp gia đình. Không phải bằng cách cắt đứt liên hệ, không phải bằng cách oán trách, mà bằng cách nhìn thấy cha mẹ mình, con cái mình, người thân mình, họ không thuộc về mình. Họ đi ngang qua đời mình, mang theo một bài học, rồi mỗi người tiếp tục con đường riêng. Ánh chiều hôm ấy, ở am tranh Vangka, có tiếng chim rừng gọi bầy, xa xa vọng lại tiếng nước suối róc rách. Vesantara ngồi xuống bên vợ, im lặng, không nói thêm gì nữa. Đôi khi sự tĩnh lặng sau một cơn bão lòng
mới chính là câu trả lời rõ ràng nhất. Bây giờ, đạo hữu đã có đủ 4 tấm gương: Magandia của oán hận, Sama của báo ân, Themia của im lặng chịu đựng, Vesantara của buông bỏ tận cùng. Và đạo hữu cũng đã thấy, chỉ có một con đường thực sự dẫn ra khỏi vòng lặp nghiệp gia đình. Đó là con đường của Vesantara. Con đường buông. Nhưng buông bỏ không phải một quyết định ta đưa ra một lần rồi xong. Nó là một sự thực hành. Mỗi ngày, mỗi khi cơn giận cũ trỗi dậy, mỗi khi ta bắt gặp mình sắp lặp lại một câu nói từng làm mình tổn thương thời thơ ấu. Vậy, thực hành ấy bắt đầu từ đâu? Mình sẽ chỉ cho đạo hữu 5 bước. Không phải lý thuyết suông, mà là 5 bước, mỗi bước neo vào một trong 4 người đạo hữu vừa gặp hôm nay. Bước thứ nhất, dừng lại. Nhớ Themia không? Suốt 16 năm cậu không phản ứng. Cậu không lao theo bản năng đầu tiên xuất hiện trong đầu, dù bản năng ấy là sợ hãi, là muốn chạy trốn ngay lập tức. Cậu chọn dừng lại, quan sát, chờ đúng thời điểm. Lần tới, khi đạo hữu cảm thấy một cơn giận quen thuộc trào lên, cái cảm giác mà đạo hữu đã từng thấy ở chính cha mình hoặc mẹ mình, hãy dừng lại. 3 giây thôi. Hít vào, thở ra. Không cần làm gì thêm. Chỉ cần nhận ra, kịch bản cũ đang sắp diễn lại. Vậy là đủ. Bước thứ 2, gọi tên cảm xúc. Đây là điều Magandia chưa từng làm được. Nàng không bao giờ dừng lại để hỏi, đây có thực sự là cơn giận của mình không? Hay là nỗi nhục nàng mang từ khoảnh khắc bị từ chối năm xưa? Nàng để cảm xúc ấy nuốt trọn mình, kiếp này qua kiếp khác. Đạo hữu, hãy làm điều Magandia không làm được. Lần tới khi cơn giận trào lên, hãy thầm nói trong đầu, đây là nỗi sợ của mẹ tôi, không phải của tôi. Hoặc, đây là cơn tức của bố tôi không cần phải kế thừa nó. Chỉ một câu nói thầm đó thôi, cũng đủ tạo ra một khoảng cách. Và trong khoảng cách ấy, đạo hữu có quyền chọn, thay vì bị cuốn đi. Bước thứ 3, nhìn lại nguồn cội với tâm từ bi. Đây là bài học từ Sama. Cậu bé ấy sống bên cha mẹ mù suốt tuổi thơ, không phải vì cha mẹ hoàn hảo, mà vì cậu nhìn ra một điều, họ cũng từng là nạn nhân. Nạn nhân của một cú cắn rắn định mệnh, của một số phận không ai chọn. Đạo hữu thử làm một điều, ngay bây giờ, trong đầu thôi cũng được. Nghĩ về cha hoặc mẹ mình, người mà đạo hữu đang mang một khuôn mẫu tổn thương từ họ. Rồi tự hỏi, người ấy, năm họ bằng tuổi đạo hữu bây giờ, đã trải qua điều gì? Có thể là một cuộc chiến tranh họ không kể ra. Có thể là một tuổi thơ đói khát, một người cha nghiện rượu, một người mẹ góa bụa từ năm 20 tuổi, một mất mát họ chưa từng được ai dạy cách chữa lành. Không phải để đạo hữu tha thứ ngay lập tức. Tha thứ không phải một mệnh lệnh, không thể ép buộc. Chỉ là để đạo hữu nhìn thấy, họ cũng đang trả một món nợ từ một thế hệ trước họ nữa. Sama hiếu thảo, không phải vì cha mẹ cậu chưa từng làm điều gì sai, mà vì cậu chọn nhìn họ bằng con mắt của một người con, chứ không phải con mắt của một quan tòa. Bước thứ 4, buông bỏ sự chiếm hữu. Đây, dĩ nhiên, là bài học lớn nhất từ Vesantara. Nhưng mình không có ý nói đạo hữu phải cho đi con cái mình, như trong tích truyện. Xin đạo hữu đừng hiểu lầm. Ý mình là, hãy buông bỏ ý niệm rằng những người thân yêu nhất phải sống, phải yêu, phải phản ứng đúng như cách đạo hữu muốn. Con cái đạo hữu không phải để tiếp tục giấc mơ dang dở của đạo hữu. Cha mẹ đạo hữu không phải để mãi mãi chịu trách nhiệm cho những vết thương thời thơ ấu của đạo hữu. Mỗi người đến cuối cùng đi trên con đường riêng của họ. Có một pháp quán trong nhà Phật gọi là quán vô ngã, có thể giúp đạo hữu ở bước này. Hãy ngồi yên một lúc và tự hỏi, cái tôi đang cảm thấy bị tổn thương lúc này, nó có phải là một thứ cố định, bất biến hay không? Hay nó chỉ là một dòng chảy, những suy nghĩ, cảm xúc, ký ức liên tục sinh ra rồi diệt đi như những gợn sóng trên một mặt hồ, chưa bao giờ thực sự là cái hồ. Nếu cái tôi đang đau ấy chỉ là một gợn sóng thoáng qua, thì khuôn mẫu tổn thương đạo hữu đang mang cũng chỉ là một gợn sóng. Nó không phải là bản chất của đạo hữu. Nó là thứ đạo hữu có thể để trôi qua, thay vì để nó định nghĩa cả một đời. Bước thứ 5, bước cuối cùng, buông xả quá khứ cho hiện tại. Đây là bước thực hành, không phải bước suy ngẫm.
Mình muốn mời đạo hữu sau khi nghe hết video này, hãy lấy một tờ giấy, thật sự lấy, đừng chỉ nghĩ trong đầu và viết xuống một câu. Một câu gọi tên chính xác khuôn mẫu đạo hữu muốn dừng lại. Có thể là: tôi không dùng sự im lặng để trừng phạt người mình thương như cha tôi từng làm. Có thể là: tôi không so sánh con mình với người khác như cách mẹ tôi từng so sánh tôi. Bất cứ điều gì đúng với hoàn cảnh riêng của đạo hữu. Rồi, đọc câu ấy lên thành tiếng, dù chỉ một mình trong phòng, với một lời nguyện đi kèm. Tôi không truyền lại điều này cho con tôi dừng lại ở đây. Không cần một nghi lễ cầu kỳ, không cần nhang khói, chỉ cần một tờ giấy, một giọng nói thật lòng và một quyết tâm rằng vòng lặp ấy dừng ở thế hệ của đạo hữu. Mình nhớ đến hình ảnh Dukulaka và Parika, cha mẹ mù của Sama, đặt tay lên ngực con mình giữa rừng, cất lên lời nguyện chân thật và chất độc tan biến. Lời nguyện của họ có sức mạnh, không phải vì phép màu, mà vì nó xuất phát từ một sự thật tuyệt đối, không một chút dối lòng. Lời nguyện của đạo hữu, khi đạo hữu viết xuống và đọc lên hôm nay, cũng cần một sự thật tuyệt đối như thế. Không phải để nghe cho hay, mà vì đạo hữu thực sự muốn dừng lại. Mình biết có người nghe đến đây sẽ nghĩ, nói thì dễ, làm mới khó. Ngày mai thức dậy, đối diện với con cái đang khóc lóc, với công việc dồn dập, với một cơn giận trào lên bất chợt. Liệu có còn nhớ đến 5 bước này không? Mình không dám hứa là đạo hữu sẽ làm đúng ngay từ lần đầu. Có lẽ đạo hữu sẽ quên. Có lẽ đạo hữu sẽ lại hét lên đúng câu cũ, rồi giật mình nhận ra ngay sau đó. Nhưng đó chính là bước. Dừng lại chỉ là nó đến muộn một chút, và lần sau nó sẽ đến sớm hơn. Chánh niệm không phải một trạng thái hoàn hảo ta đạt được một lần rồi giữ mãi. Nó là một cơ bắp, càng luyện càng chắc. Đạo hữu à, mình muốn kể thêm một chi tiết nhỏ trước khi khép lại hành trình hôm nay. Sau khi Themia xuất gia, không quay lại ngôi vua cha của cậu, người từng suýt chôn sống chính con trai mình, cũng đi theo cậu vào rừng, xin xuất gia luôn. Cả một hoàng tộc, sau đó, phần lớn đều buông bỏ cung điện, chọn đời sống tu hành. Một người dừng lại đúng lúc, đủ sâu, đủ chân thật, có thể kéo theo cả một dòng họ cùng bước ra khỏi vòng lặp cũ. Đạo hữu không cần phải cứu cả một dòng họ, chỉ cần dừng lại ở chính đời mình. Con cái đạo hữu, nếu có, sẽ không phải mang một khuôn mẫu mà đạo hữu đã chọn buông xuống hôm nay. Và biết đâu, giống như hoàng tộc Kasi, sự dừng lại của đạo hữu một ngày nào đó sẽ khiến một người thân khác trong gia đình cũng tự hỏi lại chính mình. Mình nhớ lại 4 gương mặt hôm nay một lần cuối. Magandia đứng giữa con đường bụi đỏ, chọn mang oán hận đi qua nhiều kiếp sống. Sama quỳ bên bờ suối, để lòng hiếu thảo trở thành lời nguyện cứu chính mình. Themia nằm bất động 16 năm, chờ đúng khoảnh khắc để đứng dậy bước đi. Và Vesantara đứng giữa rừng Vanka, tay run rẩy trao đi những gì thân yêu nhất để học bài học lớn nhất về buông bỏ. 4 người, 4 con đường, nhưng chỉ một trong số đó thực sự dẫn đến tự do. Đạo hữu đã có câu trả lời cho mình chưa? Mình đang ở gần Magandia, gần Sama, gần Themia, hay đang từng bước học theo Vesantara? Có lẽ câu trả lời không nằm gọn trong một cái tên. Có lẽ đạo hữu là cả 4 người ấy, ở những thời điểm khác nhau trong đời. Có lúc oán hận, có lúc hiếu thảo, có lúc im lặng chịu đựng, và nếu may mắn, có lúc học được cách buông. Điều quan trọng không phải là đạo hữu đã từng ở đâu, mà là từ hôm nay đạo hữu chọn bước tiếp theo là gì. Ngoài kia chiều đang buông xuống, ánh nắng cuối ngày xuyên qua kẽ lá, rơi thành từng vệt vàng nhạt trên mặt đất. Một cơn gió nhẹ thổi qua, mang theo hơi mát của đất, của cỏ cây, của một ngày sắp qua. Mình để đạo hữu ngồi lại một chút với câu hỏi này. Nếu phải viết một câu để dừng lại, không truyền tiếp cho con mình hoặc cho chính bản thân mình trong những năm tháng tới, đạo hữu sẽ viết câu gì? Hẹn gặp đạo hữu trong một hành trình khác, một câu chuyện khác, nơi bước chân vô ngã vẫn tiếp tục đi, chậm rãi và chân thật.